Infernator là một ban nhạc old school death metal ở Sài Gòn. Anh Đức là một tay trống của bản nhạc này. Tên là Đức, năm nay mình 27 tuổi. Mình đang là giáo viên dạy trống, giáo viên dạy trống tư toàn thời gian. Ờ, và đây là studio của mình dạy trống tại gia và tại nhà của học trò của mình. Mình bắt đầu chơi trống từ năm mình 18 tuổi thì đến nay đó là 9 năm rồi. Thì mình chọn chơi trống vì ngày xưa các anh của mình có một ban nhạc từ thời lúc đó mình mới lớp 6 thôi, 12 tuổi thôi. Thì mình luôn đi theo các anh để xem các anh tập và diễn, nói chung là không buổi nào là thiếu mặt mình cả. Luôn ngồi xem các anh chơi. Tuy các anh mình chơi guitar nhưng mà mình lại để ý nhất vào cái người chơi trống, là tại vì mình cảm thấy cái nhạc cụ đó rất là hay, tuy là nó ồn nhưng mà nó rất hay và mình thích thú từ đó. Nhưng cũng phải đến một thời gian rất lâu sau, là phải 18 tuổi, là 6 năm sau mình mới bắt đầu thực sự mình muốn chơi trống. Còn trước đó thì mình chỉ có cái này hay mình nghe thôi, chứ còn chơi thì mình chưa chưa muốn. Học sinh của Đức thì đủ mọi lứa tuổi, từ 4 5 tuổi cho đến 60 tuổi cũng có. Thì hầu hết đều chia ra 50-50, có nghĩa là một nửa số học sinh của mình là người nước ngoài, một nửa số học sinh của mình là người Việt. Ờ, cho nên mình dạy thường thường là sẽ lúc đầu mình rất khó khăn khi mà nói chuyện với người nước ngoài, nhưng mà cũng từ từ chính vì học sinh của mình là người nước ngoài cho nên tiếng Anh mình cải thiện thêm và mình nói chuyện tốt hơn. Yeah. Mình dạy trống theo phương pháp là một kèm một, có nghĩa là một thầy một trò trong một thời gian đó thôi. Mình không muốn dạy theo nhóm, tại vì dạy theo nhóm nó sẽ làm loãng cái giờ học của mình. Tại vì không thể nào hai người có cùng trình độ như nhau được, hai người sẽ có cách tiếp thu. Nếu mà nguyên một lớp thì tất cả mọi người sẽ có cách tiếp thu khác nhau, có người tiếp thu nhanh, có người tiếp thu chậm. Thì mình không muốn cái việc đó nó xảy ra nên mình chia ra, mình dạy một kèm một hết để mình có thể theo sát học trò của mình nhất có thể. Thì học sinh của mình sẽ biết đâu là điểm yếu, đâu là điểm mạnh, và mình có thể dựa theo đó mình làm một cái giáo trình khác để dành cho riêng người học sinh đó, và mình có thể theo dõi quá trình của họ. Theo mình khó nhất khi chơi trống là giữ nhịp và kiên nhẫn. Thì theo mình cái việc bạn đánh nhiều câu hoặc là bạn nhiều kỹ thuật nó không quan trọng, bằng việc bạn giữ được nhịp. Bạn phải giữ được nhịp cho cả bài hoặc giữ được nhịp cho cả band, tại vì trống là timekeeper. Cái thứ hai là cái kiên trì.
Thì rất nhiều tay trống mình thấy khi học thì bỏ cuộc nhiều. Theo mình đó là cái khó nhất trong lúc học trống và tất cả các nhạc cụ luôn. Và Hãy cố gắng học nắm vững được nhạc lý thuyết về âm nhạc, thì khi đó bạn sẽ có thể hiểu những điều mà người khác nói và bạn có thể tự tư duy được trong đầu những cái cách để bạn có thể nắm bắt được bài học nhanh hơn. Và thứ hai là cũng như mình nói lần trước là kiên trì, tại vì không kiên trì bạn sẽ không thể nào vượt qua được nhạc lý cũng như thực hành. Ban nhạc yêu thích của Đức là Dream Theater và Arch Enemy. Tay trống yêu thích cũng của hai ban nhạc đó luôn là Mike Portnoy và Daniel Erlandson. Thì hai tay trống đó là người truyền cảm hứng lớn nhất để mình có thể cầm dùi trống lên và bắt đầu đánh. Nếu không có hai người đó thì mình nghĩ mình cũng sẽ chỉ là một người ngồi nghe nhạc và ngồi nghe trống thôi, chứ mình sẽ thực sự không chơi nhạc. ok, cảm ơn Đức nha. Yeah, cảm ơn Jordan. Nếu bạn muốn học trống với anh Đức thì hãy xem chi tiết liên hệ của anh ấy ở phía dưới nha.